Bản song ca ngọt ngào của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh khiến cả sân khấu cảm động, ánh đèn sân khấu rực rỡ, khán phòng vang lên tiếng reo hò của hàng nghìn người hâm mộ. Đêm hôm ấy, một chương trình kỷ niệm 20 năm sự nghiệp của Phùng Thiệu Phong được tổ chức hoành tráng tại Bắc Kinh. Ai cũng biết đây không chỉ là sự kiện âm nhạc mà còn là cột mốc để anh nhìn lại hành trình dài của mình trong làng giải trí. Thế nhưng, không ai ngờ, điều khiến khán giả nhớ mãi không phải là những màn trình diễn công phu, mà là một bản song ca bất ngờ giữa Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh. Lúc đó, đèn sân khấu vụt tắt, một tiếng piano vang lên, nhẹ nhàng như thì thầm. Mọi người ngạc nhiên khi thấy một bóng dáng quen thuộc bước ra từ phía sau tấm rèm nhung đỏ. Đó chính là Triệu Lệ Dĩnh, người phụ nữ từng khiến Phùng Thiệu Phong thay đổi cả cuộc đời. Họ đã không đứng chung sân khấu gần 4 năm, sau khi chia tay, mỗi người đi con đường riêng, nhưng khán giả vẫn luôn mong có một ngày họ cùng xuất hiện, dù chỉ trong vài phút. Và giờ đây, khoảnh khắc ấy đã đến. Lệ Dĩnh mặc một chiếc váy trắng tinh khôi, ánh sáng phản chiếu lên khiến cô như thiên sứ. Phùng Thiệu Phong lặng người, anh không ngờ cô lại đồng ý xuất hiện, bàn tay anh khẽ run, nhưng ánh mắt thì sáng lên chứa đựng một niềm vui xen lẫn xúc động. Khán phòng lặng đi, chỉ còn tiếng piano vang lên. Ca khúc tiếp theo là món quà tôi muốn dành cho người từng đi cùng tôi suốt một chặng đường dài. Giọng Phùng Thiệu Phong vang lên trầm ấm, và tôi muốn mời Triệu Lệ Dĩnh cùng hát với tôi. Khán giả nổ tung trong tiếng vỗ tay. Nhiều người không tin vào mắt mình, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh thật sự sẽ hát chung sao? Bản nhạc họ chọn là Thời gian đã hiểu, một ca khúc nổi tiếng từng gắn liền với bộ phim họ đóng chung năm nào. Khi những giai điệu đầu tiên vang lên, cả hai nhìn nhau, ánh mắt tràn chứa cảm xúc. Phùng Thiệu Phong cất giọng trước giọng anh trầm, mang chút khàn đục như chất chứa bao nhiêu năm giữ trong lòng. Rồi đến lượt Lệ Dĩnh cất tiếng, giọng cô trong trẻo, nhẹ như sương mai, nhưng cũng run rẩy vì xúc động. Khi hai giọng hát hòa vào nhau, một điều kỳ diệu xảy ra, cả khán phòng chìm trong im lặng tuyệt đối, không ai nói gì, chỉ lặng nhìn, lắng nghe và cảm nhận. Một vài khán giả rưng rưng nước mắt, bởi vì họ không chỉ nghe hát, họ đang chứng kiến hai trái tim từng thuộc về nhau đang cùng đập lại trên cùng một sân khấu. Giữa đoạn điệp khúc, máy quay lia cận cảnh gương mặt hai người, ánh mắt họ chạm nhau. Trong vài giây ngắn ngủi ấy, cả thế giới như ngừng lại. Triệu Lệ Dĩnh khẽ mỉm cười, nụ cười vừa dịu dàng vừa buồn. Còn Phùng Thiệu Phong thì nhìn cô không chớp, trong ánh mắt ấy là sự tiếc nuối, sự yêu thương và cả niềm tự hào. Người ta nói ánh mắt không biết nói dối, và đêm ấy, hàng nghìn người đã thấy một điều, họ vẫn còn yêu nhau. Bản nhạc kết thúc bằng một đoạn bè phối mà Phùng Thiệu Phong chủ động lùi lại để Lệ Dĩnh tỏa sáng. Anh nhìn cô, miệng khẽ hát theo dù micro đã hạ xuống. Còn cô khi kết thúc, chỉ khẽ gật đầu, ánh mắt long lanh như ngấn nước. Khi bài hát dứt, không một ai trong khán phòng nói gì. Rồi bỗng nhiên, cả khán đài bùng nổ tiếng vỗ tay. Nhiều fan của họ ôm nhau khóc, có người hô vang Phùng Thiệu Phong, Triệu Lệ Dĩnh, hãy quay lại đi. Cả hai đứng cạnh nhau, không nói lời nào, chỉ cúi chào khán giả. Khoảnh khắc ấy, Triệu Lệ Dĩnh nhẹ nói vào micro, cảm ơn vì đã cùng tôi hát lại bài hát năm xưa. Phùng Thiệu Phong đáp khẽ, cảm ơn vì em đã đến. Giọng anh nghẹn lại, có lẽ anh biết, đêm nay sẽ là một trong những ký ức đẹp nhất đời mình. Sau khi chương trình kết thúc, người ta thấy Phùng Thiệu Phong đứng lặng ở cánh gà, nhìn theo bóng dáng Lệ Dĩnh đang rời đi. Cô vẫn dịu dàng, vẫn thanh thoát như ngày đầu anh gặp. Một nhân viên hậu trường kể lại, anh ấy không nói gì, chỉ nhìn theo, rồi mỉm cười. Ánh mắt đó, như một người vừa tìm lại được điều gì đó quý giá. Còn Triệu Lệ Dĩnh, khi trở về phòng hóa trang, cô ngồi im rất lâu. Trên bàn là bó hoa Phùng Thiệu Phong tặng, hoa ly trắng, loại hoa mà anh từng nói, dành cho những người anh muốn giữ mãi trong tim. Cô cầm tấm thiệp nhỏ bên trong, chỉ có dòng chữ ngắn gọn, cảm ơn em đã đến, dù thế nào, anh vẫn luôn là khán giả của em. Lệ Dĩnh khẽ bật cười, nhưng nước mắt lại rơi. Sau buổi diễn, mạng xã hội Trung Quốc tràn ngập hình ảnh và video về màn song ca. Từ khóa, Phùng Thiệu Phong Triệu Lệ Dĩnh song ca, leo lên top 1 Weibo chỉ trong 10 phút. Bình luận từ cư dân mạng cảm giác như họ vẫn còn yêu nhau. Giọng hát ấy, ánh mắt ấy, không thể giả được. Đây là màn song ca khiến tôi khóc nhiều nhất trong đời. Một số fan cũ của họ viết không cần họ quay lại, chỉ cần họ có thể cùng hát, cùng đứng chung sân khấu, thế là đủ. Còn Phùng Thiệu Phong trong buổi phỏng vấn sau đó được hỏi anh cảm thấy thế nào khi hát cùng Triệu Lệ Dĩnh, anh chỉ mỉm cười, đó là khoảnh khắc mà tôi muốn giữ mãi. Có lẽ, âm nhạc giúp con người ta nói được những điều không thể nói bằng lời. Sau đêm ấy, nhiều người nói bản song ca ấy không chỉ là âm nhạc mà là một lời tỏ tình muộn màng, bởi trong từng ánh mắt, từng lời hát người ta thấy lại những mảnh ký ức khi họ cùng đóng phim, Minh Lan chuyện, cùng cười, cùng khóc, cùng đi qua những tháng ngày rực rỡ nhất. Khi đóng chung với cô ấy, tôi đã nhìn thấy tình yêu đích thực. Câu nói ấy, khi được nhắc lại sau màn song ca, khiến người hâm mộ càng thêm tin rằng có những mối tình, dù không còn tên gọi, vẫn chưa từng phai. 3 ngày sau, Triệu Lệ Dĩnh đăng trên Weibo một tấm ảnh sân khấu với dòng chữ ngắn, âm nhạc kết nối những tâm hồn từng song hành, không gắn thẻ ai, không lời giải thích,
nhưng ai cũng hiểu cô đang nói về điều gì. Phùng Thiệu Phong thì chia sẻ lại bài viết ấy, chỉ thêm một biểu tượng và trái tim. Fan lại dậy sóng, có người nói, có lẽ họ đang hàn gắn, có người lại nói, họ chỉ đang hoài niệm, nhưng dù là gì đi nữa, đêm nhạc ấy đã khiến khán giả hiểu rằng tình yêu nếu từng chân thành sẽ không bao giờ biến mất. Tháng ngày trôi đi, bản ghi âm của buổi song ca ấy được đăng tải chính thức trên nền tảng âm nhạc. Trong vòng 24 giờ, nó đạt hơn 100 triệu lượt nghe. Người ta gọi đó là bản song ca của năm, không chỉ vì giai điệu đẹp mà vì câu chuyện đằng sau nó. Nhiều năm sau, khi nhắc lại, Phùng Thiệu Phong từng nói trong một talk show, đôi khi, không phải ai hát cùng mình cũng có thể khiến trái tim run lên. Nhưng hôm đó, tôi thật sự đã cảm thấy tim mình đập nhanh hơn bình thường. Còn Triệu Lệ Dĩnh khi được hỏi liệu có muốn tái hợp trong một dự án mới, cô mỉm cười, nếu duyên còn, biết đâu một ngày nào đó, chúng tôi lại hát cùng nhau. Và có lẽ, khán giả vẫn đang chờ đợi ngày đó, ngày mà Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh lại đứng cùng sân khấu, cùng cất lên một giai điệu, để mọi người lại một lần nữa tin vào tình yêu. Khi khán giả đã rời đi, sân khấu dần chìm vào tĩnh lặng, ánh đèn vàng còn vương lại trên những hàng ghế trống. Phùng Thiệu Phong vẫn ngồi đó, một mình giữa khán đài, mắt anh hướng về nơi mà vài tiếng trước Triệu Lệ Dĩnh từng đứng hát. Anh bật cười khẽ, nhưng nụ cười ấy chất chứa vô vàn suy nghĩ. Trong đầu anh vẫn vang lên câu hát mà cô vừa cất lên. Dù thời gian trôi xa, anh vẫn nhớ ánh mắt ấy. Anh tự hỏi, phải chăng số phận đã cho họ thêm một lần được hát cùng nhau để khép lại quá khứ bằng âm nhạc, hay mở ra một chương mới mà chính anh cũng chưa dám tin. Bên ngoài, gió đêm Bắc Kinh thổi qua nhẹ nhàng, mang theo tiếng vọng của sân khấu, như thể cả thành phố vẫn đang ngân nga giai điệu ấy. Khoảng gần nửa đêm, điện thoại của Triệu Lệ Dĩnh rung lên. Là Phùng Thiệu Phong. Cô nhìn màn hình rất lâu, ngón tay khựng lại, rồi cuối cùng nhấn nghe. Giọng anh vang lên, trầm và khẽ, em vẫn còn thức à? Ừ, em đang xem lại đoạn ghi hình. Cô đáp, giọng nhẹ như hơi thở. Anh cũng vừa xem lại. Anh cười, chắc lần đầu tiên trong đời anh thấy mình run đến vậy trên sân khấu. Cả hai cùng bật cười, nhưng trong nụ cười ấy là cả một trời kỷ niệm. Phùng Thiệu Phong nói tiếp, cảm ơn em, vì đã đến, nếu không có em, buổi diễn hôm nay sẽ không thể trọn vẹn. Triệu Lệ Dĩnh im lặng vài giây, rồi đáp, em chỉ nghĩ, đôi khi, âm nhạc có thể làm dịu đi những điều mà con người không nói ra được. Phía bên kia, anh khẽ thở dài, và đôi khi, nó cũng khiến người ta muốn nói lại những điều từng bỏ lỡ. Khoảnh khắc ấy, không ai nói gì thêm, nhưng trong im lặng, dường như họ hiểu, giữa họ vẫn còn một sợi dây vô hình, mảnh nhưng chưa bao giờ đứt. Sáng hôm sau, khắp các mặt báo lớn đồng loạt đăng tin, Phùng Thiệu Phong Triệu Lệ Dĩnh, màn tái hợp xúc động nhất năm. Không chỉ là âm nhạc, đó là lời tỏ tình giữa hai người từng yêu nhau. Các chuyên gia âm nhạc nhận định, hai giọng hát hòa quyện quá tự nhiên, không thể chỉ là diễn. Trong khi đó, các kênh mạng xã hội tràn ngập video cắt cảnh họ nhìn nhau. Có người tua chậm đến 0.25x chỉ để thấy ánh mắt của Phùng Thiệu Phong dành cho cô. Nhiều người còn phát hiện, khi anh hát câu, nếu còn một lần được chọn, anh vẫn muốn nắm tay em. Bàn tay anh thật sự giơ ra nhẹ về phía cô, dù chỉ trong một tích tắc. 3 ngày sau, một bức ảnh hậu trường lan truyền trên Weibo. Phùng Thiệu Phong đang cầm áo khoác khẽ choàng lên vai Triệu Lệ Dĩnh khi cô bước xuống khỏi sân khấu. Không ánh đèn, không ống kính chính thức, chỉ là một khoảnh khắc đời thường, nhưng lại khiến cư dân mạng tan chảy, bình luận ngập tràn. Một cái khoác vai thôi mà khiến tôi tin họ vẫn còn tình cảm. Đây là sự dịu dàng mà Phùng Thiệu Phong chỉ dành cho Triệu Lệ Dĩnh. Nhìn ánh mắt anh ấy, tôi không thể tin đó là hai người đã chia tay. Đại diện truyền thông của cả hai sau đó không phủ nhận cũng không xác nhận, nhưng sự im lặng ấy lại càng khiến công chúng tin rằng có điều gì đó thật sự đang thay đổi giữa họ. Một tuần sau, Phùng Thiệu Phong xuất hiện trong chương trình radio Tâm sự cùng ngôi sao. Người dẫn hỏi anh nếu có cơ hội quay lại quá khứ, anh có làm gì khác không? Anh cười, nhìn xa xăm, có lẽ tôi sẽ hát sớm hơn và nói lời xin lỗi sớm hơn. Người dẫn tiếp lời, là vì ai sao? Vì người đã giúp tôi tin rằng trong thế giới đầy ồn ào này vẫn có thứ gọi là chân thành. Khán giả nghe xong đều biết anh đang nói về ai, bởi chỉ có Triệu Lệ Dĩnh mới khiến một người đàn ông từng kiêu hãnh như anh trở nên mềm mại đến thế. Cùng thời gian đó, một người bạn thân tiết lộ Phùng Thiệu Phong từng viết một lá thư sau buổi diễn, nhưng không bao giờ gửi. Trong đó anh viết, em biết không, khi đứng cạnh em, anh có cảm giác như chúng ta chưa từng rời xa. Âm nhạc khiến anh nhận ra mọi ký ức chưa từng phai. Nếu cuộc đời cho anh thêm một lần được chọn, anh vẫn muốn hát cùng em dù chỉ là trong giấc mơ. Bức thư được giữ lại, nhưng chưa từng tới tay cô, vì anh hiểu, có những điều chỉ nên được lưu giữ bằng kỷ niệm, không cần phải nói ra nữa. Nhưng những ai biết chuyện đều tin rằng, trong tim Phùng Thiệu Phong, Triệu Lệ Dĩnh vẫn luôn ở một góc rất đặc biệt. Sau đêm diễn, Triệu Lệ Dĩnh trở lại với lịch trình phim bận rộn, nhưng người ta nhận thấy cô tươi tắn hơn, đôi mắt sáng hơn và thường mỉm cười khi nhắc đến âm nhạc. Trong một buổi phỏng vấn, khi được hỏi cảm xúc của chị thế nào khi hát lại cùng Phùng Thiệu Phong, cô mỉm cười nhẹ, đã có những giai điệu không bao giờ cũ, có lẽ vì nó được viết từ sự chân thành
và chân thành thì không có tuổi. Câu trả lời ấy được chia sẻ hàng triệu lượt, bởi khán giả cảm nhận rõ, cô không chỉ nói về âm nhạc, mà còn nói về một người. Một tháng sau, trong một chương trình đặc biệt, ngôi sao của năm, MC bất ngờ hỏi Phùng Thiệu Phong nếu có cơ hội hát cùng ai thêm một lần nữa, anh sẽ chọn ai, không chần chừ, anh đáp ngay, Triệu Lệ Dĩnh. Cả khán phòng ồ lên. MC ngạc nhiên hỏi lại, vì sao lại là cô ấy? Phùng Thiệu Phong mỉm cười, ánh mắt rực sáng, vì khi hát cùng cô ấy, tôi cảm giác mình không cần phải diễn nữa, tôi chỉ cần là chính mình. Câu trả lời ngắn, nhưng khiến mạng xã hội bùng nổ. Fan của họ cắt riêng khoảnh khắc ấy, ghép cùng hình ảnh song ca hôm đó, tạo thành một clip lan truyền với hơn 300 triệu lượt xem chỉ trong 24 giờ. Gần 2 tháng sau, hãng thu âm bất ngờ thông báo bản song ca giữa Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh sẽ được phối lại, phát hành chính thức dưới tên Thời gian hiểu lòng người. Trong phần credit, người ta thấy 2 dòng chữ nhỏ Special Thanks to those who still believe in love. Bản phối mới giữ nguyên cảm xúc gốc, chỉ thêm tiếng violin và guitar mộc. Khi ra mắt, nó trở thành bản nhạc được nghe nhiều nhất trên các nền tảng Trung Quốc suốt 5 tuần liên tiếp. Các bình luận ngập tràn, giọng hát của họ như đang kể lại một câu chuyện. Nghe bài này, tôi tin rằng tình yêu có thể trở lại, dù chỉ trong âm nhạc. Cuối năm ấy, tại lễ trao giải Kim Ưng, cả hai lại vô tình cùng xuất hiện. Khi Phùng Thiệu Phong lên sân khấu nhận giải, nam diễn viên truyền cảm hứng, camera lia xuống khán đài. Triệu Lệ Dĩnh đang ngồi ở hàng ghế đầu, khẽ vỗ tay, nụ cười hiền hậu, ánh mắt họ lại gặp nhau, dù chỉ thoáng qua, nhưng đủ để cả mạng xã hội lại dậy sóng. Nhiều người nói, ánh nhìn đó còn tình hơn cả trăm lời nói. Có fan bình luận, họ không cần nói, chỉ cần đứng cạnh nhau là cả thế giới đã hiểu. Trên diễn đàn fanpage, nhiều người vẫn lưu giữ đoạn video song ca hôm đó như một kỷ vật. Có người viết, khi tôi buồn, tôi mở bản nhạc đó, khi tôi tin vào tình yêu, tôi cũng mở bản nhạc đó, vì nó không chỉ là bài hát, mà là cảm xúc thật giữa hai con người từng yêu nhau bằng cả trái tim. Cộng đồng fan lập hẳn một hashtag, thăng hát cùng nhau một lần nữa, như một lời nhắn gửi đến Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh. Họ không cần gì căng đan, không cần đính chính, chỉ mong có một ngày cả hai lại đứng chung sân khấu, dù chỉ để hát thêm một bản tình ca nữa. Nhiều năm sau, khi người ta nhắc về đêm đó, nó đã trở thành một biểu tượng đẹp của tình yêu và nghệ thuật. Không ai biết họ có còn liên lạc không, có thể tái hợp hay không, nhưng tất cả đều tin rằng giữa họ vẫn tồn tại một thứ đặc biệt hơn mọi danh xưng. Bởi đôi khi, không cần là người yêu mới có thể khiến trái tim rung động, chỉ cần là người từng hiểu mình nhất là đủ. Và khi tiếng nhạc Thời gian hiểu lòng người vang lên ở bất cứ đâu, khán giả vẫn mỉm cười, thì thầm. Phùng Thiệu Phong, Triệu Lệ Dĩnh, họ từng hát cho nhau và hát cho tất cả chúng ta về một tình yêu không phai.